Rồi hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn hai cái đèn đèn chìm cho bể cá nha các bạn. Cái loại thứ nhất là loại 26 cm 4W. Cái này các bạn sử dụng cho hồ 30 xăng được nha. Cái đèn 26 xăng này là đèn màu trắng nha các bạn. Đây bên trong đèn là một dải led màu trắng. Có một nút công tắc nha các bạn. Và đi kèm theo cái đèn đó là hai cái chấu hít nha các bạn. Các bạn có thể hít dưới đáy hồ hoặc là các bạn để trên thành hồ cũng được, khỏi để dưới nước cũng được, tùy theo mục đích sử dụng của các bạn thôi. Đây mình gắn, để mình gắn hai cái chấu này vô và mình để dưới nước cho các bạn xem nha. Rồi các bạn gắn vậy nha, để mình thử với cái hồ này luôn đi. Rồi để mình để chìm dưới nước nha các bạn. Rồi mình ghim điện. Đó, đèn là đèn 26 xăng 4W, các bạn có thể để chìm hoặc để trên trên cạn cũng được, tùy theo các bạn à. Rồi bây giờ mình sẽ thử tới cái đèn thứ hai nha các bạn, cái đèn này là đèn đổi màu. 33 xăng 6W dành cho hồ 40 nha các bạn. Ba chế độ đổi màu. Đây bên trong đèn thì cũng vẫn vậy, cũng có hai cái cục hít và cái công tắc. Rồi bây giờ để mình thử cái chế độ đổi màu cho các bạn xem luôn nha. Đây là màu trắng với màu xanh nha các bạn. Mình nhấn qua chế độ khác là màu màu xanh với màu đỏ với màu xanh lá cây nha các bạn. Rồi chế độ này chế độ sáng hết nha các bạn. Để gì hơi để nó chá. Rồi bây giờ để mình để chìm luôn cho các bạn xem nha. Các bạn có thể để chìm hoặc là để trên cạn tiện các bạn. Để mình tháo cái vòng dây này ra cái. Các bạn để chìm thì khi mà các bạn thay nước hay gì á thì các bạn muốn cẩn thận thì các bạn rút điện ra trước nha. Rồi mình đang để chìm. Đây là ba chế độ đổi màu, các bạn có thể đổi theo chế độ đổi màu tùy thích của các bạn nha. Rồi sản phẩm mình có gắn bên góc trái màn hình á, phía dưới các bạn có thể vào xem thử nha. Mình để nổi luôn.